Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội vừa cho biết là Tổng Công ty Đầu tư và Kinh doanh vốn nhà nước SCIC đã đăng ký bán đấu giá trọn lô 2,66 triệu cổ phiếu mà đơn vị này đang nắm giữ tại công ty nước khoáng Vĩnh Hảo. Số cổ phiếu này tương đương với 20% cổ phần của công ty. Mức giá khởi điểm cổ phiếu công ty nước khoáng Vĩnh Hảo đợt chào bán này là hơn 41.100 đồng một cổ phiếu, thấp hơn gần một và nửa mức giá mà Masan Consumer đã mua vào năm 2013. Hiện thì Masan Consumer đang giữ 64% cổ phần tại nước khoáng Vĩnh Hảo, SCIC đứng thứ hai với 20% cổ phần nắm giữ.